Hello Vietnam. Xin chào các bạn, mình là Vita đây. Hôm nay gia đình mình đi một khu du lịch tâm linh vô cùng nổi tiếng ở Việt Nam nói chung và Hà Nam nói riêng. Đó chính là khu du lịch chùa Tâm Trúc. Đi thôi mọi người ơi, let's go. Không hổ danh là chốn phòng la tiên cảnh ở mảnh đất Hà Nam, quần thể du lịch chùa Tâm Trúc khiến cho bất cứ ai còn ghé thăm đều không khỏi trầm trồ kinh ngạc. Sở hữu địa thế tự sơn hướng thủy cùng không gian thanh tịnh của số Phật pháp linh thiêng, ngôi chùa đã thu hút lượng lớn du khách đến đây tham quan hàng năm. Nằm ở thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, quần thể du lịch chùa Tâm Trúc là điểm đến tâm linh khá nổi tiếng ở Việt Nam và cũng là một trong những ngôi chùa lớn nhất thế giới. Giá vé du lịch chùa Tâm Trúc Hà Nam bao nhiêu tiền là câu hỏi được nhiều bạn quan tâm. Thực tế du lịch chùa Tâm Trúc Hà Nam không phải trả tiền vé vào cửa, nhưng bạn phải mua vé di chuyển bằng xe điện và thuyền để tham quan. Lúc vô là di chuyển bằng thuyền và khi ra là di chuyển bằng xe điện. Giá vé khoảng 350 cành một khách từ bến thuyền vào Cẩm Lâm Quan Nội và lần lượt các điểm tham quan. Với các bản đồ chùa Tâm Trúc sẽ thấy có 3 chánh điện là điện Tam Thế, điện Pháp Chủ và điện Quan Âm. Ở khu vực mỗi điện sẽ thờ phụng một vị Phật có ý nghĩa thiêng liêng riêng. Nhà mình tham quan chùa Tâm Trúc ngay thời điểm Tết Nguyên Đán nên chùa trang trí rất nhiều tiểu cảnh cho du khách đến viếng chùa. Hôm nay nhà mình tham quan chùa Tâm Trúc những ngày cận Tết nên rất ít du khách vì không phải Tết hay lễ hội. Thật sự khi tham quan không quá đông đúc du khách thì sẽ tránh được cảnh che đứng và mình sẽ được thưởng thức toàn bộ cảnh đẹp của quần thể khu du lịch tâm linh. Đầu tiên nhà mình sẽ đến nhà khách Thủy Đền. Tại đây bạn có thể check-in mua vé đi thuyền để khám phá các địa điểm bên trong chùa. Ngoài ra bạn có thể tham quan nội thất, xem tranh ảnh về chùa và ngắm nhìn toàn cảnh khu tâm linh Tâm Trúc. Chùa Tâm Trúc sở hữu khung cảnh thơ mộng hữu tình với hồ nước mênh mông ở phía trước, những dãy núi đá vôi hùng vĩ ở phía sau và các khu rừng tự nhiên bao quanh. Không gian thanh tịnh của chùa mang đến cho du khách cảm giác như đang đặt chân vào một thế giới bình yên, không có âu lo muộn phiền. Nhà mình chọn di chuyển vào chùa bằng thuyền, có tham quan một số địa điểm trong hồ Tâm Trúc. Trên thuyền có phục vụ ăn uống nhẹ cho du khách và có cả hướng dẫn viên thuyết minh về lịch sử hình thành nơi đây. Mỗi chuyến du thuyền trên hồ sẽ mất khoảng 20 phút. Thuyền của khu du lịch có sức chứa khoảng 100 người và có 2 tầng, được trang bị áo phao đầy đủ. Sẽ không khỏi ngỡ ngàng khi ngắm nhìn hình dạng của các quả núi, có lúc như người đàn ông khổng lồ đang quỳ gối, có khi như quả chuông đang ngân vang ở chốn thích bàn. Đây là đảo cò nơi sinh sống của 50 hộ dân làng Tâm Trúc xưa. Sau khi họ tiến hành một phần hiến đất, một phần bồi thường thì 50 hộ dân đã di chuyển ra phía ngoài thị trấn Ba Sao sinh sống đến bây giờ. Toàn bộ đảo cò này là cảnh thực vật, nơi sinh sống của đàn cò, chim, đặc biệt là loài động vật sơn cầm.
cổ và đình làng là cầu viết đất. Nói về hồ Tam Trúc, đây là hồ tự nhiên có phong cảnh đẹp và thơ mộng, mặt hồ tĩnh lặng được trang trí bằng những đóa hoa sen. Đặc biệt, hồ còn có 6 đứa nhỏ trông vô cùng đặc sắc. Giữa hồ có một hòn đảo nhỏ, tọa lạc trên đó chính là đình Tam Trúc, có kiến trúc Bắc Bộ đặc trưng. Đầu tiên thì sẽ ghé đình Tam Trúc, nằm trên một hòn đảo nhỏ giữa hồ Tam Trúc. Đình Tam Trúc là nơi thờ Hoàng hậu Lương Thị Nguyệt. Đình được nối với chùa bằng cầu dài. Đi bộ trên đó bạn có thể hóng gió và thưởng cảnh. Cảm giác thực sự rất bình yên và mùa sen. Cảnh quan hồ Tam Trúc lại càng trở nên đẹp không bao giờ hết. Nhà mình đang đi qua tham quan giếng làng. Giếng có đường kính rộng 8 m, độ sâu 14 m. Vật liệu tại ra giếng chính là đá ong lấy từ thạch thất Sơn Tây, dùng nhựa cây và mật mía để kích dính các viên đá ong này lại với nhau và hoàn toàn không dùng xi măng. Điểm nối giữa những viên gạch rất kín mít như kiểu này. Màu nước giếng luôn có màu xanh ngọc. Trong thiết kế của đình chính thì có nhà đình chính, nhà tả tu và nhà hữu vu, là nhà cho quan văn và quan võ ngồi. Trong tín ngưỡng thờ của người dân, đặc biệt là làng cổ Tam Trúc, cũng theo phong cách truyền thống của miền Bắc và cây đa giếng nước sinh đình. Thì có rất nhiều cá bu quanh thuyền để ăn, rất vui các bạn ạ. Tiếp theo nhà mình tham quan đền Mẫu. Từ thời mới khai phá mảnh đất này, người dân nơi đây đã làm một am nhỏ. Trong hang đá đã thờ tam tòa thánh mẫu gồm mẫu Thượng Nhi, mẫu Thượng Ngàn và mẫu Ngoại Phủ. Sau khi Nguyệt Nương Hoàng hậu và Ngọc Nương công chúa qua đời, hai bà cũng được lập thờ ở đây. cổng chính dẫn lối vào chùa. Đường xây dựng đồ sộ vô cùng hoành tráng. Cổng tam quan được chia thành tam quan nội và tam quan ngoại. Trong đó tam quan ngoại xây dựng kiên cố là điểm đầu tiên, dùng để đón các Phật tử và khách du lịch. Tam quan nội là điểm đến tiếp theo sau khi du khách đi thuyền qua hồ Lục Ngạn, khu tâm linh. Ở cổng tam quan nội mình thấy có
thờ Phật nhập Niết Bàn. Hai bên là thờ thần chủ của. Đi qua cổng sân quan nội, chúng ta sẽ đến vườn Cục Kinh. Tại đây có 32 cục kinh khổng lồ, mỗi cục khoảng 200 tấn, cao 14 mét, làm từ đá xanh, được xếp ngay ngắn, vô cùng trang nghiêm. Mỗi chân cột là một đài sen, hình hình lục giác, đỉnh là bút sen kết hợp cùng những hoa văn độc đáo, vô cùng ấn tượng. Ở đây có một lưu hương siêu to khổng lồ, rất đẹp nha. Mình đang đi vào điện Quán Âm, là nơi thờ Phật Quán Thế Âm Bồ Tát, với những bức phù điêu nói về tấm lòng từ bi vĩ đại của Đức Phật khi Ngài phổ độ chúng sinh, thể hiện qua cái cười ứng thân khi Ngài phải trải qua vô số kiếp luân hồi để cứu rỗi con người. Điểm nhấn của điện Quán Âm là những bức tranh khắc họa những tích cổ trong kinh Hoa Nghiêm, một bộ kinh tiêu biểu của Phật giáo. Đặc biệt, tất cả các bức phù điêu ở cả ba điện thờ đều được đúc tạc từ đá lấy từ miệng núi lửa Merapi ở Indonesia, dưới biển Tây của các nghệ dân đảo Java. Ngoài các hình tượng, các bức phù điêu còn có chú dẫn 3 thứ tiếng Việt, Anh, Phạn và được mã hóa. Tiếp theo nhà mình đến vị pháp chủ. Mình thấy ở đây có bậc thang đôi cho những người có sải bước chân dài sẽ đi nhanh hơn và đỡ tốn sức. Điện pháp chủ có chiều cao 31 m, mặt sàn rộng tới 3.000 m². Trong điện thờ tượng Phật Ca Mâu Ni bằng đồng nguyên khối nặng 150 tấn, cùng với 10.000 bức phù điêu tái hiện cuộc đời Đức Phật làm từ đá núi lửa tại Indonesia. Mỗi bức phù điêu là một bức tranh tái hiện một giai đoạn trong cuộc đời Đức Phật. Là nhà mình đến với Điện Tâm Thế. Điện Tâm Thế được xây dựng với kiến trúc ấn tượng có chiều cao 39 m, trên không gian sàn rộng tới 5.000 m². Đến sân trước Điện Tâm Thế, bạn sẽ được ngắm cây bồ đề được chiết ra từ cây bồ đề 2.125 năm tuổi và chiếc vẹt đồng đen khổng lồ cao khoảng 4 m, được điêu khắc các danh lam thắng cảnh tâm linh nổi tiếng ở Việt Nam, cùng các trích dẫn về sư tổ trên mặt khung vạc. Bạn sẽ bất ngờ khi được chiêm ngưỡng 3 pho tượng vật lớn được làm bằng đồng đen ngay giữa chiếc Điện Tâm Thế, hiển thị cho quá khứ, hiện tại và tương lai, và 12.000 bức phù điêu làm từ đá núi lửa ở Indonesia. Thì mình thấy điểm chung 3 điện đều có 4 bức phù điêu được tạc thủ công bằng đá thu thập từ miệng núi lửa ở Indonesia. Và cuối cùng nhà mình tham quan chùa Ngọc, hay còn gọi là đàn tế trời, là một trong những công trình thuộc quần thể chùa Tam Trúc, gọi là trên đỉnh núi Thất Tinh, ở độ cao 200 m so với mực nước biển. Từ chùa Ngọc, bạn có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh núi non Tam Trúc hiện ngay trước mắt, đẹp như một bức tranh thủy mặc. Ngôi chùa cao 15 m được xây dựng bằng 2.000 tấn đá khối granite đỏ xếp liền nhau mà không cần xi măng hay keo dính. Toàn bộ đá xây dựng được chế tác tại Ấn Độ và vận chuyển sang lắp đặt theo phong cách kiến trúc cổ Việt Nam. Đi qua 299 bậc thang dẫn vào chùa, bạn sẽ được chiêm ngưỡng bức tượng Phật A Di Đà bằng hồng ngọc nặng đến 4,9 tấn. Đây là loại đá quý nhập khẩu từ Myanmar.
màn đêm buông xuống, cũng là lúc chùa Tam Chúc sáng vầng trong đêm thật lung linh và kỳ ảo. Lý của mình đến đây hết rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình của gia đình mình. Hành trình xuyên Việt của gia đình mình tiếp tục đó chính là Nghệ An. Bye bye và hẹn gặp lại các tình em nhé.